thì chị sẽ thay đồ cho búp bê nha. Đầu tiên chị có một set đồ bao gồm áo và chân váy. Bộ tiếp theo chính là một set áo trắng và đầm yếm. Và bộ cuối cùng chính là một chiếc đầm 3 tầng thật là lộng lẫy nha. Bộ hình dáng đầu búp bê này có dễ thương không nè? Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cách làm cho các em nhé. Các em bình luận ở ngay bên dưới video để lấy hình về chơi nhé. Rồi thì chị sẽ sử dụng kéo để cắt ra. Để có một quyển sổ đựng hình dáng phù hợp với những bộ đồ Noel này thì chị sẽ vẽ cây thông và những dây đèn nhấp nháy.
ở mặt đằng sau nhé. Sau khi xem xong video là các em đã biết cách làm quyển sổ đựng hình dáng quần áo thay đồ cho búp bê rồi đúng không nè? Và các em hãy làm thử ngay cho mình nhé.